Olá, estou passando aqui para desejar um feliz ano novo a todos vocês e principalmente aos fãs do clube que são muito importantes para nós, treinadores, para nós, jogadores e principalmente para o clube. Chúc mừng năm mới. Xin chào tất cả mọi người, mình là Huỳnh Đức Sinh. Năm mới mà mình xin chúc cho tất cả các cổ động viên năm mới an khang thịnh vượng, vạn sự như ý và sức khỏe dồi dào và luôn đồng hành cùng câu lạc bộ Công an Hà Nội trong mùa giải mới. Năm mới em xin chúc tất cả mọi người một năm an khang thịnh vượng, vạn sự như ý và thành công trong công việc cũng như trong cuộc sống. Chúc mọi người thật nhiều sức khỏe và thật nhiều may mắn ở trong năm mới năm nay. Hãy cùng đồng hành cùng Công an Hà Nội trong mùa giải 2023 ở V-League 1. Happy New Year! Chúc mừng năm mới!